Cô xin chào các bạn. Hôm nay lớp chúng mình sẽ cùng cô học bài thơ Chim hót do nhà thơ Phạm Hổ sáng tác. Bây giờ cô xin mời các bạn cùng chú ý lắng nghe nha. Bài thơ chim hót líu lo. Chào cô, chim kêu ríu rít, thích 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 thích. Bài thơ vừa rồi tên gì và do nhạc sĩ nào sáng tác vậy các con? Bài thơ vừa rồi có tên là Chim hót của tác giả Phạm Hổ. Các bạn cùng nói lại với cô nha. Bài thơ có tên là Chim hót. Bây giờ cô xin mời các bạn cùng chú ý lắng nghe. Cô đọc bài thơ thêm một lần nữa nha. Bài thơ chim hót líu lo. Chào cô, chim kêu ríu rít, thích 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 thích. Lớp chúng mình vừa cùng cô học bài thơ tên gì vậy các con? Bài thơ có tên là Chim hót. Bài thơ này nói về bạn chim nhỏ. Và bạn chim nhỏ này có giọng hót như thế nào? Bạn chim đã hót líu lo. Và bạn chim này còn rất là ngoan. Bạn biết vâng lời cô giáo, biết chào cô khi đi học. Các con hãy nhớ nha, khi mà mình đi học thì mình phải biết chào ông bà, chào ba mẹ và chào cô giáo nữa nha. Còn khi về nhà thì các con hãy nhớ vâng lời ông bà, cha mẹ. Như thế mới là em bé ngoan. Và bây giờ bài học của cô Xuân đến đây là hết rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại các bạn.